chào, đây là Tố Mai. Chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Tại đây mình sẽ chia sẻ về cuộc sống cũng như là những sở thích của mình nhé. Để giới thiệu một chút về bản thân thì mình là Tố Mai. Hiện tại mình là học sinh lớp 11 tại trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam. Như ở trên tiêu đề thì trong vlog ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ về câu chuyện đi thi AS môn math của mình và cách mình đạt điểm A trong kỳ thi này nhé. Cho những ai chưa biết thì chứng chỉ A-Level là chứng chỉ giáo dục phổ thông 2 năm dành cho học sinh có độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi ở Anh do Cambridge Assessment International Education tổ chức. Với chứng chỉ này, học sinh có thể bước vào những trường đại học hot nhất tại Anh, Úc và Mỹ. Đặc biệt ở Việt Nam, những trường đại học như là trường đại học ngoại thương hay là trường đại học kinh tế quốc dân đều tuyển thẳng những học sinh có điểm A-Level cao. Để nói về chứng chỉ A-Level chắc chắn sẽ cần một video riêng, vậy nên không dài dòng nữa, chúng ta hãy cùng đến với chủ đề chính của video ngày hôm nay nhé. Bản thân mình đã thi môn Mathematics với mã code 9709 với hai paper là Pure Mathematics 1 và Mechanics vào tháng 5 năm 2021 và mình vừa mới biết điểm vài ngày trước. Để nói về quá trình học A-Level của mình thì nó quả là một câu chuyện dài. Thế nên mình sẽ tóm tắt một chút. Thì mình có background học môn toán bằng tiếng Anh từ lúc mà mình học lớp 6. Và lúc đó thì nó rất là khó khăn tại vì là mình đã gặp vào khoảng ngôn ngữ khá là nhiều và kiến thức cũng khá là rộng nữa. Nhưng mà mình đã rất là cố gắng để vượt qua những cái khó khăn đó. Thế nên là mình đã đạt điểm tối đa trong kỳ thi Checkpoint, một bài thi dễ hơn của A-Level. Thì với những cái background đó ấy, thì mình phần nào có lợi thế hơn so với các bạn khác khi mà mình học môn toán bằng tiếng Anh ở chương trình A-Level. Tại sao mình có thể nói là như vậy? Tại vì những kiến thức trong các cấp độ chứng chỉ của Cambridge nó sẽ được đi theo hình xoắn ốc. Có nghĩa là kiến thức nó sẽ được trải rất rộng ở tất cả các cấp, nhưng mà nó sẽ không được đào sâu ngay như là chương trình phổ thông ở Việt Nam. Ví dụ như là kiến thức đạo hàm thì Việt Nam sẽ học ở lớp 12 và sẽ được đào sâu luôn. Còn ở các chứng chỉ Cambridge thì đạo hàm nó sẽ được giới thiệu ngay từ cấp 2, có nghĩa là chứng chỉ IGCSE, và nó sẽ được đào sâu hơn ở các chứng chỉ A-Level. Vậy khi bắt tay vào học môn Math A-Level thì mình đã làm thế nào? Thì ở trường mình đã có 5 tiết toán bằng tiếng Anh một tuần và thầy dạy cho mình những kiến thức. Với những kiến thức này thì nó rất là nhiều và nó rất là rộng. Thế nên là về nhà mình đã phải đọc lại chúng và mình phải làm những cái bài trong sách. Bởi vì những bài trong sách thường là những bài lấy từ trong đề thi thật ra, hoặc là những người soạn sách cũng chính là những người ra đề. Thế nên là những bài đó nó sẽ rất là sát với cái đề thi thật. Nếu mà đây là lần đầu mọi người học toán bằng tiếng Anh thì từ vựng chính là thứ mà mọi người còn thiếu. Vậy nên là hãy bổ sung thật nhiều từ vựng chuyên ngành. Và những từ vựng này nó sẽ rất là dễ thôi. Thế nên là mọi người có thể tra ở trên mạng và mọi người sẽ nắm vững được nó thôi. Bước đầu tiên mình sẽ luyện thử một đề để xem sức mình tới đâu và mình còn hỏng phần kiến thức nào. Đối với những phần kiến thức mà mình bị hỏng thì mình sẽ đọc lại sách luôn. Và nếu mà mình đọc sách vẫn chưa hiểu thì mình sẽ hỏi lại thầy cô. Hãy chắc chắn rằng trước khi luyện đề thì mình đã ổn với tất cả các phần kiến thức nhé. Bước thứ hai cũng chính là bước quan trọng nhất là luyện đề. Ở trên mạng có rất là nhiều đề thi thật kèm mark scheme kèm theo. Mọi người có thể tham khảo những trang như là Physics Math Tutor, Best Exam Help hoặc là Past Paper Papa Cambridge nhé. Mọi người có thể luyện từ đề cũ đến đề mới hoặc là ngược lại đều được. Thì mình đã luyện từ đề mới về đề cũ thì vì mình tin rằng là những cái đề nó càng gần với mình thì nó sẽ càng sát với những kiến thức mà mình học. Sau đây sẽ là những tips mà mình đã đúc kết ra từ việc luyện đề. Tips đầu tiên là luyện nhiều đề, không bảo luyện ít đề nhưng mà hiểu rõ từng bài mà mình luyện rồi. Nói thật là số đề mình luyện không nhiều bằng các bạn cùng lớp, nhưng mà mình đã hiểu rõ từng bài, hiểu rõ từng đề và từng phần kiến thức mà mình luyện. Và điều đó quan trọng hơn rất nhiều so với việc là số lượng đề mà mọi người luyện. Ví dụ như trong đề đó có những bài mà mình chưa hiểu, có những bài mình chưa làm được thì mình sẽ nốt cái bài đó lại, và sau khi hoàn thành xong cả cái đề đó thì mình sẽ quay lại bài đó và xem mark scheme giải. Và nếu mà xem mark scheme giải không hiểu thì mình sẽ lên YouTube, mình tự học, mình tự nghe các thầy ở trên đó giảng. Các thầy đó giảng rất là dễ hiểu, thế là mọi người cũng nên tham khảo nha. Và kể cả xem cái video không hiểu rồi thì mình sẽ nốt lại cái phần đó và đến lớp mình sẽ hỏi các bạn và hỏi các thầy cô.
2 là luyện đề nên bấm giờ. Tips này mọi người ai cũng nói nhưng mà lúc đầu mình không tin đâu. Thế nên là mình luyện đề mình không bao giờ bấm giờ cả. Và điều đó khiến mình làm bài rất là chậm. Đến khi mà thầy cho mình kiểm tra thử một bài ở trên lớp thì mình đã không làm kịp bài, và điều đó dẫn đến mình bị điểm kém ở bài kiểm tra đó. Thế nên từ đó về sau mình luôn mà là mình bấm giờ, vì mình nhận ra rằng là ngoài cái áp lực thời gian thì mình còn có áp lực tâm lý nữa. Thế nên là nếu mà loại bỏ được một cái áp lực bằng việc làm quen với nó thì chắc chắn sẽ có lợi hơn rất nhiều, đúng không nào? Tips thứ 3 chính là nên tìm ra từng dạng câu hỏi và chắc chắn rằng mình hiểu những cái dạng đó. Đối với 2 papers mình thi thì sau khi mình luyện khá đề thì mình đã đúc kết ra được những cái dạng câu hỏi mà người ta có thể hay ra. Điều đó khá giống với việc là mình đã học thuộc hết tất cả kiến thức, nhưng mà biết được từng dạng đề, từng dạng câu hỏi nó sẽ cụ thể hơn nhiều. Khi mình đi đa số những người ra đề sẽ thường chỉ ra trong cái dạng đấy thôi. Ví dụ như là bài mechanics của mình chẳng hạn, thì những cái câu hỏi người ta thường hay ra có thể là phân tích lực này, công suất này, hay là chuyển động lên xuống dốc này. Và khi mà mình biết được những cái dạng đó rồi thì mình chỉ cần luyện đi luyện lại đến khi mà mình hiểu được cái dạng đó. Khi mà mình làm được nó thành cái phản xạ của mình thì lúc đó khi mà vào phòng thi mình sẽ chỉ cần viết nó ra thôi, và nó sẽ rất là nhanh và tiết kiệm thời gian. Tips thứ 4 cũng chính là tips cuối cùng, đó chính là trước hôm thi mọi người không nên luyện đề. Trước hôm thi thì mọi người hãy để cho tâm lý của mình thì là thoải mái, thì là thư giãn, và mọi người chỉ nên xem cái past papers mà mọi người đã làm rồi, và chắc chắn rằng là mình hiểu rõ tất cả các kiến thức đó là được. Làm đề trong cái ngày cuối cùng trước khi thi nó sẽ không cải thiện điểm của mọi người lên nhiều đâu. Đối với mình thì trước khi thi là ngày kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 và nhà mình đã đi Nha Trang và mình đã chơi đèn ga luôn. Thế là mình có thể chắc chắn rằng là cái việc học math này nó không chỉ là ngày 1, ngày 2 mà nó chính là cả một quá trình. Và đó chính là câu chuyện của mình. Qua video này, mình mong rằng mọi người hãy cùng mình áp dụng những phương pháp học của mình vào kỳ thi AS và A-Level Mathematics và các môn học khác sắp tới nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. À quên, mọi người hãy like, share và subscribe channel của mình nhé.